mạc hơn. Modulation of crown and bridge. Hoặc là đấy là quan sát cho veneer, rồi quan sát cho chụp, hoặc là quan sát cho cầu. Spruing, investing. Và sau đó thì các bạn cho cái screwing là cái gắn với lại cái cuống của cái cuống sáp ấy. Và sau đó là chúng ta cho vào cái cục ao. Then preheat the ring at 850 degrees Celsius. Đầu tiên là giai đoạn preheating 850 độ C. Pressing, Nén, divesting, tháo bỏ cuộn vào, sandblasting, thổi cát, sprue cutting, cắt cái cuống của cái ống sáp và nó chảy xứ vào, and preparing for the finish. và đánh bóng làm hoàn thiện. In staining or in layering technique, it depends on the case and it depends on that what the patient wants. Có thể là tạm vẽ màu lên hoặc là cái tắt thêm xứ ngoài vì So before we come to the preparation, you have the possibility to make a mock-up trước khi vào cái in two ways. Nói qua trước về kỹ thuật mock-up bằng hai phương pháp. You know, if you make a non-prep veneer with a mock-up, this is the only restoration which a patient can get, and he can see how he looks like after the restoration. Với trường hợp mà veneer mà không chuẩn bị, không cần mài, thì bệnh nhân, nếu mà bệnh nhân muốn biết là sau khi làm mình xong thời gian mình như thế nào, thì chỉ có một cách là chúng ta đắp cái xoay lên cái răng của bệnh nhân nó dày hơn một chút. This is a direct mock-up. Đây là mock-up trực tiếp. I would not recommend this for you because this is a lot of work. Tôi không giới thiệu tôi không nói sâu về cái này, bởi vì nó là đoạn mất rất nhiều cái phương pháp này, là chúng ta mất rất nhiều thời gian. It just takes time, a lot of time for you and in your surgery, and you don't have time to make such things. Nó sẽ là cái đoạn mất rất nhiều thời gian để đắp cái răng để cho mình xem. The second, the indirect mock-up is the better way. You let make a modulation in wax from the lab. He will make a small impression and give this impression to you together with the mock-up, with the wax-up. You fill it up with temporary, and you put it into the mouth and let it cure. Và phương pháp mà phổ biến hơn đó là mock-up gián tiếp, là chúng ta lấy mẫu hàm bệnh nhân, sau đó để chúng ta đắp WhatsApp ở trên mẫu hàm bệnh nhân, và chúng ta lấy dầu silicone và chúng ta úp lên và dùng điện tảng để úp lên răng. Then the patient can see how it looks like after he got his veneer restoration. Và bệnh nhân có thể tưởng tượng ra sau khi làm veneer xong thì răng của mình trông như thế này. We are coming to the preparation. Đây là các bước chuẩn bị. If you preparate non-prep or minimal invasive veneers, please, you have no rules. It's very important. You have no preparating rules. You are completely free and decide concerning the case in the chair of your surgery. You understand? Tức là ý của ông là trong cái chuẩn bị veneer thì sẽ không có nguyên tắc nào cả, mà chúng ta sẽ tự do lựa chọn cái cách mài rồi kể cả dụng cụ theo từng bệnh nhân. We recommend for preparation with non-prep, with minimal invasive prep. Sorry, go back. For a proximal, first a little bit more rough instrument like that, and later for the proximal finish, a very fine burr like that. You have to take a fine burr also because of the
not to damage the enamel proximal. Chúng tôi về dụng cụ thì chúng tôi khuyên là khi mà chúng ta sửa soạn mặt bên ấy, thì lúc bắt đầu sửa soạn thì chúng ta sẽ dùng những cái mũi khoan mà hơi nhám một tí, và sau đó thì chúng ta sẽ hoàn thiện bằng cái mũi khoan mịn hơn. Thì cái việc dùng mũi khoan mịn hơn nó còn có một ý nghĩa khác, đấy là không làm tổn thương thêm mô men. You have two sizes for that. Và chúng ta sẽ có hai cái cỡ cho cái mũi như này. And then for the surface, take these two grinders, palatal a round grinder, and for incisal palatal this form. But you can really feel free for a minimal invasive preparation. You will see it later in the pictures. Về cái sửa soạn mặt nhai, rồi sửa soạn mặt thổ cái, rồi sửa soạn diệt cắn thì chúng ta sẽ có những hình dạng 4 cái mũi ở giữa. Tuy nhiên thì sẽ không có cái quy định nào cả. Chúng ta hoàn toàn là tự do trong việc lựa chọn dụng cụ. If you make a classical preparation, classical veneer preparation, we recommend this kit. Some grinders are the same as before. Yeah. Nếu như chúng ta sửa soạn cái veneer theo phương pháp cũ, cái veneer truyền thống ấy, thì chúng tôi khuyến cáo là nên sử dụng cái bộ kit này. Và có một vài cái mũi khoan trong bộ kit này thì nó giống như là cái mũi khoan mà các bạn vừa nhìn thấy. This kit was designed by Professor Ben Amar from Israel, and we really recommend it for a classical preparation because it helps you a lot. Cái bộ kit này thì được thiết kế bởi một giáo sư tên là Ben Amar, và cái bộ kit này thì nó rất là hữu dụng, rất là hữu ích cho cái việc sửa soạn veneer truyền thống. And in this case, you have rules. You have your rule how to go on with preparation. Và đối với trường hợp sửa soạn veneer truyền thống và sử dụng bộ kit này thì chúng ta sẽ có quy luật và sẽ có những chỉ dẫn cách dùng dụng cụ như nào. So for example, for producing a depth of 0.5 millimeters, firstly use this profile, and for 0.3, the smaller profile. Hai mũi đầu tiên thì cho chúng ta hướng dẫn là sửa soạn cái độ sâu của cái vernier. Cái mũi đầu tiên thì cho độ sâu của vernier là 0,5 mm, và mũi thứ hai thì cho độ sâu là 0,3 mm. You go from the incisor to the margin and make this depth with this grinder. Chúng ta sẽ đi từ rìa cắn cho đến cái viền lợn, và chúng ta sẽ cái mũi khoan này hướng từ dưới rìa cắn cho đến viền lợn, và với cái mũi khoan này chúng ta sẽ có được cái độ dày, độ sâu của cái vernier giống như hướng dẫn. Some dentists they mark these lines. You get 3 lines, 1, 2, 3. It shows your depth with a black pen. Có một vài nha sĩ thì họ đánh giá họ đánh dấu cái đường với cái đường mà họ chuẩn bị mài với cả cái mũi này. So if you go to the labial preparation, you see when you remove the black lines, then you have to write that. Và khi chúng ta đánh dấu bằng bút chì, sau khi mà chúng ta sửa soạn với 3 cái mũi đánh dấu độ sâu này, và chúng ta chuyển sang cái mũi cuối cùng là cái mũi mà mài cái mặt ngoài, thì khi chúng ta loại bỏ hết tất cả cái đường bút chì đấy thì chúng ta sẽ có cái độ sâu mong muốn. Then you go for finishing line. You have this profile, finishing and polishing margins. So you all have rules for everything. Occlusal adjustment or incisal and palatal, it's the same as we had before with the kit with no rules, and occlusal and incisal edge reduction. Và chúng ta cũng sẽ có những mũi khoan để chúng ta tạo đường hoàn tất, rồi hoàn thiện đường hoàn tất, và những mũi khoan sửa soạn mặt cắn, và giống như những mũi khoan ở trong cái bộ kit mà không có quy luật giống như chúng ta vừa nhìn thấy. Và chúng ta có cả những cái mũi khoan chỉ có trong bộ kit này thôi, đấy là mũi thứ hai từ dưới lên thì dùng cho hoàn thiện cái mặt cắn và dây cắn. And if you want to push your veneer works in your dentistry, I would recommend to make a hands-on course in preparating, and all of this is showing to you with really good educated people. Yeah. Và nếu như chúng ta muốn sửa soạn cái cùi vernier tốt thì tôi cũng rất là khuyến cáo về sử dụng cái bộ kit này, nó rất là tốt cho cả cái việc
but it's also not difficult to learn by yourself because you have all you need. Và khi sử dụng bộ kit này thì cũng không khó để tự học, bởi vì với bộ kit này chúng ta cũng đã có tất cả những hướng dẫn. So you see here, in this case, we have no preparation because it's just not necessary to prepare. This lady has discolored tooth, wanted to have light, very bright tooth, and it's enough space here. There are no undercuts, nothing which I can go in there interdental without any problems. So there is no preparation necessary. Đối với ca bệnh ở phía trên bên trái thì đây là ca bệnh không cần phải sửa soạn gì cả, bởi vì cái việc sửa soạn là không cần thiết. Bộ răng của cô này thì đã bị biến màu và cô ấy cũng không có những cái phần lạnh. Và đối với bộ răng này thì tôi có thể đi những cái dụng cụ, thậm chí đi những vật liệu vào giữa những cái răng, và những trường hợp này là trường hợp không cần phải sửa soạn gì cả. And sometimes, like in this case, when I have the bridge, it's better for me as a technician to have no preparation line because I am free to cover the whole surface of the tooth, and this is very important. Với những trường hợp như thế này thì tốt hơn hết là chúng ta nên sử dụng cái loại veneer không sửa soạn gì, bởi vì đối với trường hợp này chúng ta có thể, với veneer không sửa soạn chúng ta có thể phủ tất cả cái bề mặt ngoài của răng. So if you are in working hard preparation and maybe preparation line is a little bit over the margin, I have no chance to cover it anymore. Maybe the veneer does not cover the whole surface, and then you have a nice pleat shape, very nice pleat shape with a C4 margin. Margin is this is the margin. Ông nói là trong những trường hợp như thế này, nếu mà cần thiết thì mình cũng có thể làm sửa soạn một chút ở cái đường viền lợi, ở cái chỗ cổ răng. Sửa soạn thì có cái đường hoàn tất ở cái phía cổ răng hơn để chúng ta có cái. And if you make, chúng ta có thể có cái phủ cái veneer toàn bộ cái bề mặt răng và tạo được cái đường viền lợi C4. And if you make non-prep veneers, it's really important, and also the technician has to be educated well to know that the whole surface of the tooth has to be covered with the veneer. Và những trong trường hợp chúng ta sử dụng cái veneer không sửa soạn này, chúng ta phải chắc chắn là người kỹ thuật viên cũng được đào tạo về cái vấn đề này, để chắc chắn một điều là cái veneer nó phải phủ được toàn bộ cái mặt ngoài của răng. In this case, no preparation plus minimal invasive preparation. That's what I meant before. Minimal invasive preparation have no rules. I just take away this edge. Đối với bức hình phía trên bên phải thì đây cũng là trường hợp sử dụng veneer không sửa soạn cộng với một kỹ thuật sửa soạn tối thiểu. Thì trong cái trường hợp này tôi chỉ cắt bỏ một cái phần rìa của cái răng răng cửa bên phải. Because it's not possible to go with a non-prep veneer over this edge and cover the whole tooth surface because of this line here. Bởi vì đối với cái răng cửa bên ở bên phải này thì sẽ không thể phủ được toàn bộ cái mặt ngoài của cái răng cửa này, bởi vì cái hình dạng của cái răng. And you see here, this tooth is bigger than that. Và đối với hai cái răng cửa giữa thì cái răng cửa giữa bên trái là to hơn răng cửa giữa bên phải. So if I would make a non-prep veneer, this tooth will even much more bigger and as that. So it's not possible. You have to preparate minimal here. Và nếu như chúng ta dùng cái veneer không sửa soạn thì cái răng bên trái nó sẽ càng ngày càng to hơn so với cái răng bên phải, vì chúng ta phải phủ toàn bộ mặt ngoài cái răng. Chính vì thế nên cái răng cửa giữa ở bên trái cần phải sửa soạn một chút. Here I have enough space. You see, I have really enough space. You do not have to preparate. Và đối với cái răng bên trái thì cũng đủ chỗ, đủ khoảng để chúng ta làm veneer không sửa soạn, nên không, đối với răng này thì không cần sửa soạn. The same here. So here you have a non-prep
does classical veneer preparation, but we found out later that we need one preparation of one tooth. First, we tried to make completely non-prep. You will see the case later. Đối với ca bệnh ở cuối cùng thì lúc đầu tiên thì chúng tôi đã muốn làm một cái bộ veneer không sửa sẵn gì, nhưng mà sau cùng thì chúng tôi lại phát hiện ra là chúng tôi cần phải sửa sẵn veneer truyền thống cho cùng một cái răng, cho một cái răng. Chính vì thế nên ca này là ca kết hợp giữa veneer không sửa sẵn và veneer truyền thống. So what I want to tell you, if you make non-prep or minimal invasive preparation, you have to be flexible, you have to be free. You decide on the case in the chair what you have to do. Chính vì thế nên khi chúng ta sử dụng cái veneer không sửa sẵn thì các bạn nhớ là chúng ta hoàn toàn tự do, chúng ta cần phải quyết định ca đối với tùy từng ca và đối với tùy từng răng, đối với tùy bệnh nhân. And if you are not sure if you have to preparate or not, just make an impression for a situation model and discuss with the lab. What do you think? Can you here make non-prep, or do I have to prep that you can make a nice case for me? Và khi mà các bạn muốn biết là các bạn có thể làm veneer không sửa sẵn hay là phải làm veneer truyền thống thì các bạn cứ lấy dấu của bệnh nhân, sau đó thì hãy cùng đàm phán với cả người kỹ thuật viên xem là với những cái răng này thì bạn có thể làm veneer không sửa sẵn không, hay là tôi vẫn phải mài. Very often in my experience, I do this with the dentist, with Dr. Browner. He sends me a model and I sign a little bit. Please take away a little bit here, take away a little bit there, and then I can make a good work. If you don't do it, I have trouble. Cũng như kinh nghiệm của tôi với cả người nha sĩ của tôi là cái người báo cáo viên đáng nhẽ sẽ đến hôm nay, thì thông thường là tôi sẽ đánh dấu ở trên cái mẫu hàm những cái phần này bạn nên mài, phần kia bạn nên mài, như vậy thì chúng ta sẽ có cái kết quả tốt nhất. Nếu như tôi không làm cái việc đấy và người nha sĩ không có trao đổi với tôi thì cái công việc của tôi sẽ gặp vấn đề. You see again, minimal invasive preparation for thin veneers. It's the same case as before. Thin veneers means you have a thickness from about 0.3 millimeters later. Cái ca này là ca sử dụng veneer rất là mỏng. Đến veneer rất là mỏng nghĩa là cái veneer có chiều dày khoảng 0,3 mm. Very important for you later is this little thing here, this little nose. This little nose is very, very important for you as a dentist later to cement it in the right way. You know, if you take cement, the veneer is swimming on the surface of the tooth. If you don't have a fixation. Các bạn có để ý đến cái mũi nhọn ở trên cái đỉnh của cái veneer không? Cái mũi nhọn ở trên đỉnh của veneer là nó rất là quan trọng trong cái việc gắn của chúng ta. Tại vì khi chúng ta không có cái mũi như thế này thì cái veneer nó sẽ không có cố định được ở trên cái vị trí mà chúng ta muốn gắn. So tell your lab, just give you this help. You must not make it longer. Just make a little nose. You can later, after cementation, you can remove it. Và như vậy thì bạn hãy nói với cả lab của mình là hãy làm cho tôi một cái mũi như thế này. Có thể cái mũi này không cần dài quá, và sau khi các bạn gắn veneer xong thì chúng ta sẽ dùng mũi khoan để loại bỏ cái mũi này. A little bit more preparated here, but here's really minimal invasive. He took away a little bit more, but you still see enamel, so it's not much preparated. Ở trên cái hình bên phải thì chúng ta có thể nhìn thấy những cái răng với độ sửa soạn khác nhau. Tuy nhiên thì hầu hết các răng thì chúng ta vẫn nhìn thấy men. And you see the classical veneer preparation. If you make this veneers, you have a thickness from about 0.5 mm to 0.6 mm. Ở hàng dưới thì đây là một ca veneer sửa soạn truyền thống. Với cái sửa soạn veneer truyền thống thì độ dày của veneer yêu cầu là 0,5 đến 0,6 mm. You see the teeth are here very healthy. Everything is okay. In this case, there are big fillings. He had to remove the fillings. Very difficult to make the work later. Đối với hình bên trái thì bệnh nhân này có mô răng rất là khỏe mạnh, nhưng ở hình bên phải thì bệnh nhân trước đây có một cái hàn ở giữa hai kẽ răng.
khi chúng ta sửa soạn veneer thì cũng phải bỏ cái miếng hàn. If a filling in the tooth is good and it's in a perfect condition, you do not have to remove the filling. If the filling is bad, better remove it. Đối với những cái mối hàn ở trên răng, nếu như mối hàn nó vẫn còn tốt, nó vẫn còn đẹp và nó không có vấn đề gì cả, thì khi sửa soạn veneer chúng ta cũng không cần phải bỏ cái mối hàn đi. Nhưng nếu như cái mối hàn này nó không được tốt lắm thì chúng ta phải bỏ nó đi trong quá trình sửa soạn veneer. The preparation for an inlay should be like that. Every time preparate in a 15-degree angle. Đây là cái yêu cầu trong sửa soạn veneer. Thì trong tất cả inlay, xin lỗi. Đây là yêu cầu trong sửa soạn inlay. Thì khi sửa soạn inlay thì cái thành nó phải nghiêng 15 độ. You should have a minimum thickness of 1.5 mm in this area. Và độ dày cho inlay là 1,5 mm. You see the occlusion is going down in this area. At this point, you only have maybe 0.8, 0.7. Tuy nhiên thì bởi vì cái mặt cắn cũ của răng của bệnh nhân thì nó sẽ có những cái rãnh, những cái hố, thì chiều dày ở cái vị trí rãnh hố có khi chỉ có 0,8 mm thôi. Very important for each preparation of veneer or in the incisal area, and also for the inlays, no sharp edges. Và điều quan trọng đấy là khi sửa soạn thì sẽ không được có một cái rìa sắc nào, không được có một cái cạnh sắc nào. If you cannot make it round here because of the condition of the tooth, the lab has to compensate it through blocking out. Nếu giả sử như chúng ta không thể làm một cái cạnh tròn theo quy chuẩn được thì lab họ sẽ phải tắc lẹn cái chỗ đó. Full porcelain does not like sharp edges, so everything should be a little bit rounded. Với sứ porcelain thì tất cả mọi thứ đều phải tròn, không thể có cạnh sắc được. Except the margins at the edge. Yeah, sure. Trừ cái đường hoàn tất. You see here a partial crown preparation, two different kinds of preparation. The whole tooth covered, the whole occlusal area covered, or partial occlusal area covered. Đây là hai kiểu sửa soạn của cái chụp bán phần. Thì có hai kiểu sửa soạn. Kiểu sửa soạn thứ nhất đấy là chụp bán phần phủ cả mặt nhai và các mặt của răng, mặt bên của răng, hoặc là chụp thì phủ mặt nhai và một phần của bên răng. In this case, we need a sharp, clear line of preparation definition. Ở đây thì các bạn có thể thấy là cái đường hoàn tất nó sẽ rất rõ ràng. Crown preparation the same, sharp, clear line, and you need a shoulder at least 0.6. I know you don't want to make a 1 mm shoulder, you don't like as dentist, and you also really don't need it. 0.6 is enough. Và đối với sửa soạn chụp toàn bộ thì ở rìa cắn chúng ta không phải rìa cắn, tôi xin lỗi, ở đường hoàn tất thì chiều dày của cái bờ vai của đường hoàn tất khoảng 0,6 cho đến 1 mm. If you cannot make the shoulder around the tooth, it's not critical, but you need at least maybe labial. You need the shoulder so that when you cement the crown stops. You cannot have a slice on the whole surrounding area. Thực ra thì cũng hơi khó để làm cái bờ vai ở tất cả các mặt của răng, nhưng mà ít nhất là chúng ta cần phải làm được cái bờ vai ở mặt ngoài của răng, để khi mà chúng ta gắn chụp ấy, thì cái chụp nó sẽ dừng lại và nó sẽ không cố đi lên ở phía cổ nữa. So I think we make a little break for coffee, or what do you think? Or should we go?